Mô hình nuôi lương mới. Mến chào các bạn. Thì hôm nay mình chia sẻ với các bạn một số vấn đề về vấn đề tự cung tự cấp, hay nói khác là mình tự lương rồi mình tự nuôi đó các bạn. Thì chắc mình cũng hỏi thăm sức khỏe của các bạn. Hiện nay thì cái mùa dịch này chắc chắn là các bạn cũng ở nhà rồi, trang bị cho mình những cái kiến thức cũng như là cái kinh nghiệm để mà các bạn sau khi hết dịch thì mình quay qua mình thực hiện, phải không các bạn? Thì đó là một cái vấn đề đáng mừng, để các bạn có được những cái kinh nghiệm trong quá trình chăn nuôi, và đặc biệt là vấn đề nuôi lương. Thì để mình nói thêm một tí về vấn đề lương, thì các bạn biết là hiện nay thì cái nguồn lương đó thì ở nước ngoài thì các bạn biết là người ta rất là chuộng cái lương của Việt Nam chúng ta, đặc biệt là lương đồng. Nhưng mà thông thường thì xuất khẩu thì các bạn biết là chỉ xuất khẩu cái nguồn lương bán nhân tạo thôi, tại vì nó là mới có số lượng nhiều các bạn. Thậm chí là những trang trại nuôi thì mấy chục bồn như vậy thì họ xuất lần một thì người ta sẽ mua rất là dễ, người ta xuất khẩu nó số lượng nhiều hơn. Còn đối với cái nguồn lương đồng của mình thì các bạn biết nó đâu có là bao nhiêu, chỉ là người dân đánh bắt thì số lượng nó không là bao. Chính vậy thì nó chỉ đủ cung cho cái nội địa thôi, không thể nào xuất khẩu ở nước ngoài được. Giả lại thêm một ý nữa thì các bạn biết là cái nguồn lương đồng ở ngoài thiên nhiên hiện nay thì đến một cái thời điểm nào đó thì chắc chắn là cái nguồn lương ở ngoài thiên nhiên nó sẽ không còn nhiều nữa. Chính vậy thì mỗi người đều có một cái ý tưởng rằng là gì, mình tự nuôi, tự tạo ra những cái lương giống để mà mình nuôi nó rồi mình bán đó, thì nó dễ hơn. Chứ còn bây giờ các bạn đợi mà các bạn đi tìm những cái con lương nhân tạo, xin lỗi, con lương mà ở thiên nhiên đó, thì không thể nào các bạn tìm đủ để mà mình xuất khẩu ở nước ngoài được. Đấy, thì mình nói nôm na như vậy. Chính vậy thì mỗi người đều có một cái ý tưởng rằng là mình phải tự tạo con lương giống để mà mình nuôi thương phẩm, nuôi thịt. Xuất phát từ những cái đó thì mình mới suy nghĩ tới vấn đề lương đồng. Thì hiện nay mình đang làm một cái mô hình nuôi lương mới, chính là cái nguồn lương đồng. Bố mẹ lương đồng và con của nó là vẫn là lương đồng. Thì nói lương đồng như vậy nhưng mà mình nuôi một cách khép kín, chứ không phải là mình thả ra thiên nhiên để mà mình bắt rồi mình mới đem về mình bán. Như vậy thì không là bao nhiêu con cả. Các bạn phải nuôi tập trung, nuôi số lượng nhiều thì lúc đó các bạn mới thu được cái nguồn lương thịt nhiều để bán được. Trở lại vấn đề thì các bạn biết là khi mà các bạn lương giống thì cũng có một số bạn hỏi mình trao đổi thôi, cái này là trao đổi kinh nghiệm giữa anh em với nhau. Thì một số bạn hỏi mình tại sao mà em bắt cái con lương mà của người ta về, xong rồi em nuôi thì nó lại chết, thậm chí là thất bại nhiều hơn là thành công. Thì chắc từ những cái câu hỏi đó mình cũng tạm chia sẻ với các bạn một cái yếu tố như thế này. Vấn đề thất bại của các bạn không phải là một yếu tố nha các bạn, nó có nhiều yếu tố xảy ra. Nhưng mà mình chỉ chia sẻ một thôi, một yếu tố mà mình có thể là bản thân mình cũng đã từng, chính vậy mình chia sẻ với các bạn. Rất là nhiều yếu tố nha các bạn, mình nhắc lại thêm một lần nữa là rất là nhiều yếu tố để dẫn đến vấn đề các bạn thất bại khi mà các bạn bắt lương con về, chứ không phải là chỉ duy nhất một. Nhưng mà mình cũng chia sẻ vấn đề yếu tố của mình để cho các bạn nắm được là vấn đề thất bại vừa rồi 2 năm trước ha các bạn. Mình cho các bạn biết là 2 năm trước mình có mua cái nguồn lương giống, bố mẹ lương giống con đó, đến về mình nuôi. Thì khi mua về các bạn thấy là con lương rất là đẹp, mà mình mua size 500 thì các bạn biết là nó rất là tốt luôn, nó ăn trùng quế các bạn. Nhưng mà mình nuôi được 7 ngày thì con lương nó bắt đầu nó leo lên dây, mà nó nằm. Rồi một số thì nó lại tách đàn ra ngoài, nó ngồi các bạn.
Thì lúc đó nó có hai cái tư thế, đó là ngồi và nằm. Thì các bạn biết là khi mà nó ngồi và nằm thì tương lai nó ngủ là chuyện bình thường các bạn. Lúc đó thì các bạn biết là trong vòng 5 ngày sau nữa thì không còn một con nào. Đấy, mà lúc đó thì các bạn biết là mình rất là buồn luôn, tại vì cái vốn liếng gì mình cũng đầu tư vào đó hết, mình không có nghĩ rằng là nó sẽ thất bại như vậy. Mà lúc mua về thì mình rất là mừng luôn, thậm chí ngủ còn không được, mình rất là nôn nao, mình thậm chí lúc mà mình cho ăn thấy nó ăn là mình mừng trong lòng, nhưng mà tới nó ngồi nó nằm thì lúc đó mình lại muốn khóc. Đấy, các bạn biết là đó là những cái mà mình tâm sự với các bạn trong cái cái vấn đề mà mình mua về. Trong thời gian đó là nó đã thất bại như vậy. Như vậy thì cái yếu tố mà mình muốn nói với các bạn đó là gì? Thật sự thì nó có nhiều yếu tố thôi các bạn, nhưng mà mình chỉ nói một yếu tố thôi. Yếu tố thứ nhất là yếu tố mà mình vấp phải đó là nó sẽ rơi vào trường hợp là cái nguồn lương giống. Mình không nói lương giống của người đó hoặc là của ai đó mà kém chất lượng gì hết, mình không nói nha. Tất cả các nguồn lương giống của các bạn bán ra đều rất tốt. Các bạn nhìn thấy là con lương giống mà người ta bán cho mình rồi đâu phải dở đâu các bạn, đều là con nào như con nấy, đều gan, thậm chí nó ăn rất là mạnh. Những ngày đầu có đem về nó ăn rất là mạnh. Cái sơ sẩy này đó thì các bạn biết rồi, nó có thể rơi vào trường hợp như thế này. Ví dụ như ở nơi của những người ta bán lương giống đó, thì cái nguồn nước của họ nó khác hơn cái nguồn nước của mình. Đấy, mình nói một ý như vậy cho các bạn nắm ha. Như vậy thì các bạn đem về, các bạn nuôi ở nguồn nước của mình thì cái nguồn nước của nó khác thì nó bao giờ nó cũng phải ảnh hưởng. Cái thứ hai nữa là trong quá trình người ta nuôi lương giống thì những người nuôi lương giống bao giờ họ cũng có nhiều loại thuốc lắm các bạn. Tất nhiên người ta xử lý rất là tốt rồi, thì nó mới còn được để cho mình đem về mình nuôi. Như vậy thì mình cũng nói như thế này, ví dụ như trong cái trang trại hoặc là trong một cái nơi nào đó người ta xử lý thuốc rất là mạnh, nhưng khi các bạn đem về thì các bạn lại xài những cái thuốc rất là nhẹ. Đấy các bạn. Như vậy thì giữa cái mà nguồn nước và cái loại thuốc thì hai cái này thôi là mình gộp lại gọi là một yếu tố. Tất nhiên là khi người ta mua về đó thì xử lý thuốc mà các bạn mua về đó, các bạn xử lý thuốc thì nó không bằng với cái thuốc của những trang trại người ta nuôi. Thì trong vòng 7 ngày thì các bạn biết là cái lượng thuốc mà khi ở trang trại người ta xử lý thì có thể trong 5-6 ngày là nó vẫn còn thuốc ở trong con lương. Nhưng khi các bạn đem về trong vòng thời gian 7 ngày đó, 5-7 ngày đó thì cái lượng thuốc đó nó nhả hết rồi. Lúc đó các bạn sử dụng cái thuốc của các bạn thì thuốc của các bạn là nó nhẹ. Đó. Thì nó không đủ liều để cho con lương nó vượt qua khỏi cái giai đoạn mà nó còn nhỏ. Như vậy thì nó sẽ yếu dần và nó sẽ chết ở một cái thời điểm nào đó. Cộng thêm một cái nữa là cái nguồn nước của các bạn là nó khác nữa. Thường con lương mà nó bị nguồn nước khác nó chưa chết liền đâu. Khi mà các bạn đưa nó vào trong cái nguồn nước khác là nó chỉ có một cái nó phản ứng lại bằng cách là nó chạy vòng vòng, hoặc là nó bị ảnh hưởng bởi cái nguồn nước, nó sốc nước. Nhưng nó chưa chết đâu các bạn. Các bạn nuôi 5-7 ngày sau nó mới chết. Trừ khi nó sốc nước ở mức độ cao thôi thì lúc nó mới chết thật. Nó chết trong vòng khoảng mấy tiếng đồng hồ sau nó chết. Còn nó sốc nước ở môi trường nhẹ, có nghĩa là nước của bạn nó cũng có độ tầm tương đương với nước của những cái nơi mà các bạn mua lương giống về, thì nó sốc nước ở mức độ bình thường, nó chưa chết. Đó. Như vậy thì cái nguồn nước và cái nguồn thuốc để người ta xử lý thì hai cái nguồn đó đủ để mà các bạn thất bại trong cái quá trình mà các bạn nuôi lương giống, lương thương phẩm.
Còn mình chia sẻ với các bạn đó là mình tự lương, rồi mình tạo ra được cái nguồn lương giống, rồi mình nuôi thành lương thịt và mình bán. Đó, nếu như ai làm được cái vấn đề này, nếu như bạn nào làm được vấn đề này thì các bạn rất là vững vàng, và tương lai của các bạn sẽ có thành công. Mình tin tưởng là vậy. Nhưng mà mình mong rằng là các bạn phải làm được. Chắc chắn là trong quá trình các bạn làm thì nó bao giờ nó cũng xảy ra vấn đề. Chuyện thất bại là chuyện không thể tránh khỏi mà các bạn. Người nào thành công mà không trải qua được cái gian nan thì chắc chắn là người đó không bao giờ thành công được. Chỉ tỷ lệ khoảng 1% là họ làm gì cũng được hết trơn. Đó. Còn lại 99% là các bạn thấy bao giờ cũng va chạm. Đó, bao giờ cũng là vướng vào vấn đề thất bại. Mình cũng có chia sẻ một video là ai đã từng vấp ngã thì phải tự cố dậy đứng dậy, và chắc chắn bạn sẽ thành công. Đó là cái quan điểm của mình sống, để mà các bạn thấy trong quá trình làm việc, trong quá trình mà làm lương giống hoặc là các bạn nuôi lương, thì các bạn cứ tin tưởng rằng mình sẽ làm được thì các bạn sẽ làm được. Đó thì một vài ý mình chia sẻ các bạn vậy trong quá trình lương giống để mà mình nuôi. Còn sau này mình có thừa chăng nữa thì mình cũng phải chia cho các bạn, và mình sẽ chia sẻ tất cả những cái gì mà mình có được, mình nuôi được, mình chia sẻ cho các bạn luôn, để các bạn đem về, đem cái nguồn lương giống về, các bạn sẽ nuôi được thành công. Chứ mỗi một lần các bạn đem về mà các bạn điện lên là lương của anh chết hết rồi này nọ là rất là buồn. Đó thì mình chia sẻ các bạn vậy, chắc mong rằng có sự đồng tình của các bạn để mà mình nhiều lương giống hơn, nuôi nhiều lương thịt hơn để xuất khẩu ra nước ngoài, để bán ra nước ngoài, thu nhập cho gia đình. Đó là cái mong mỏi nhất của mình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Các bạn nhớ like để đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.